hoa phượng mùa hè. Ở đây có rất nhiều là cây hoa phượng luôn. Quá gần đây. Để mình quay ra phía bờ sông này có nhiều rất nhiều hoa phượng. Bông phượng lụm lên rớt hết. Còn cái nào? Đây trời rất là nóng luôn. Giống Hà Nội không? Giống. Ha? Giống. Cảnh này giống Hà Nội vậy luôn. Ha. Okay. Mà nó vừa nóng luôn á. Nó vừa nóng mà nó cái thời tiết nó hầm hầm. Mà nhìn thấy hoa phượng là giống Hà Nội y chang. Đẩy lượng mà.